daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. She looks so beautiful.
Nhớ mùa chớm chớm trước, mùa chớm chớm kỷ niệm, biết bao nhiêu nồng thơm. Có một chàng thiếu niên nơi đô thành tìm xuống Vĩnh Long thăm bạn hiền. Định mệnh xui khiến nên sắp đặt chuyện tình cờ, chẳng hẹn mà nên thơ. Khi xe vừa đổ bên, cô em cười tươi thắm mời anh mua chôm chôm. Tiếng cười thay tiếng nói, lời vui thay tiếng trao, luyến trong theo tà áo. Để rồi nghe vấn vương khi hay người bạn ấy có cô em là nàng. Rồi từ đây có nhau sớm chiều lời hẹn hò, kết chặt tình ban sơ. Bao nhiêu lời thương mến, bao nhiêu tình lưu luyến, gửi trao nhau mối duyên đầu. Mong cho mai sau đời ta luôn có nhau như những ngày mới gặp nhau. Đưa anh sang sông vào vườn chôm chôm chín, bằng xuồng ghe máy đuôi tôm. Vườn sai trái ngọt tình mình cũng thật đậm đà. Đời vui sớm chiều dù nghèo vẫn đêm hiền hoa, tương lai mình như thế. Anh đi làm ông giáo và em mua bán chôm chôm. Thế rồi mùa mưa tới, mùa chôm chôm chín xô thắm như hoa hàm tiêu. Má hồng không phấn son, em xinh như mong ước, yêu thương dâng ngập lòng. Vì người yêu thoáng xưa đã trở lại tiềm năng với lễ vật cầu hôn. Bên nhau lòng phơi phới, tình yêu về dâng lối, tình đẹp mùa chôm chôm. Anh hai ơi. Sao em? Anh về Vĩnh Long, anh thấy cảnh quê em có đẹp không? Cảnh đẹp quá em ơi. Chôm chôm quê em á đã ngọt, mà giọng nói của em á hả, nó còn ngọt hơn chôm chôm nữa đó. Mèn đét ơi, anh nói cái gì mà làm người ta mắc cỡ muốn chết vậy đó. Mong cho mai sau đời ta luôn có nhau như những ngày mới gặp nhau. Đưa anh sang sông vào vườn chôm chôm chín, bằng xuồng ghe máy đuôi tôm. Vườn sai trái ngọt tình mình cũng thật đậm đà. Đời vui sớm chiều dù nghèo vẫn đêm hiền hoa, tương lai mình như thế. Anh đi làm ông giáo và em mua bán chôm chôm. Thế rồi mùa mưa tới, mùa chôm chôm chín xô thắm như hoa hàm tiêu. Má hồng không phấn son, em xinh như mong ước, yêu thương dâng ngập lòng. Vì người yêu thoáng xưa đã trở lại tiềm năng với lễ vật cầu hôn. Bên nhau lòng phơi phới, tiễn yêu về dâng lối, tình đẹp mùa chôm chôm.
trường. Bên nhau lòng phơi phới, tình yêu về dâng lối, tình đẹp mùa trong trường. Bên nhau lòng phơi phới, tình yêu về dâng lối, tình đẹp mùa trường. Chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết đơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt, sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết tơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến. Em ngắn hương sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Tìm hiểu nhau đến hôm nay thì được đồng thuận nhất trí của hai bên gia đình.
hôm nay là sự góp mặt của gia đình họ nhà gái. Hôm nay gia đình anh em bà con gia đình họ nhà trai chúng tôi có tổ chức lên cái xuống này tắm hỏi cái này nấu. Thế thì trước khi vào là cái lễ tắm hỏi cái này nấu, con xin các ông bà nội bà cùng cô chú đi luôn vài gì cho các con được hỏi hai cháu nuôi cũng được luôn. Ở trong nam mà trong chú chú đã ra rồi hỏi. Cô chú đi luôn và anh chị. Thế thì hôm nay là anh em gia đình của con là họ nhà trai có tắm một cuốn lễ đấy. Nhưng mà cuốn lễ như là chúng ta cũng còn xin chỉ nhé. Mong là gia đình mọi người
không đi coi nha. Dâu nhìn lên nè dâu ơi, từ từ nè. Rồi vô vô rồi. Rồi sao mà thu dâu quay lại cho. Quay chú ghế ơi. Dạ rồi á. Rồi sao mà nhìn cho em luôn cái chú ghế. Chú ghế. Anh nhìn em mỉm cười cái này chị. Và hai chú, đây là cháu Vương, tức là chị người gái của mình. À, cháu Nam, đây là cháu Cường, tức là em út cháu Nam. À, vì cũng chào bà Dương. Rồi nhìn ra cái em kia thân lưu niệm luôn nha, dạ đúng rồi. Dạ rồi. Dạ rồi rồi anh cứ đeo tự nhiên đi. Rồi rồi xong. Rồi dạ con mày ông có gì con à? Ông ơi. Ví dụ ông ơi, ta vàng rồi cũng được. Rồi mình nhận chấm rượu rồi mình dậy lên chấm rượu luôn chị á. Rồi chị đứng gần lại chú ghế đi chị. Rồi chị đứng gần lại cho chú ghế dậy lên chấm rượu cho mình căng thêm không nghiện. Mạnh dữ lại. Đủ em rượu theo không? Đó. Còn ngồi đây nó người lớn đây nữa nha. Không đủ không vậy? Này không đủ ra phải xin thêm. Câu niệm nha. Dạ rồi. Rồi đầu tiên xin phong đó. Tôi thấy người nào cũng quất cạn cho là thiếu cụ là chắc ăn. Rồi dạ anh nhận chúng mình. Dạ, mình đứng gần cho mình nhận chấm rượu luôn à. Để cho mình lưu niệm nhé cô đứng gần vô đi cô. Dạ. Dạ rồi, cô mời cô muốn gì con à? Dạ chú để ơi, chú để. Cô. Dạ rồi. Xong hết chưa vậy? Xong hết chưa? À, dạ mình mời chấm rượu luôn đi anh. Dạ, dạ cô mời ông à. Ông có gì con, cô cho mình lưu niệm nha. Rồi, dạ cô mời bà mình nhận chấm rượu mừng à. Dạ bà đứng gần vô em, cô ghi hình cho đẹp nha bà. Dạ rồi, ha chú ghẹ. Dạ rồi. Ông bà trước đi nha. Bây giờ đó là bên đó có ai gọi là ông không? Bác không phải không? Bây giờ vậy lỡ vậy, bây giờ bên ông trước đây nè. Qua đây, hai đứa đi qua đây. Dạ rồi. Trời ơi ông ngoại quất cái coi. Đi làm chút xíu vậy. Rồi bây giờ tới bà nội bà ngoại. Ăn nữa nào. Rồi bây giờ chấm rượu ai vậy. Chúc mừng cho chú mượn rồi. Chú ghẻ cái hai bà rồi nha. Bà Năm ơi, bây giờ nó có muốn lì xì gì đó thì lì xì đi nha. Nãy giờ trong quà. Bữa nay ngày đến ông của hai cháu. Bà đến đây chúc mừng hai cháu trăm năm hạnh phúc nha. Tôi cái vụ này là con ngọt đó. Mình nhận được phần quà mình nhận mình cúi đầu như chị. Hai con đi vô cạnh trong đó giùm coi. Rồi. Cảm ơn anh á, có anh tụi nó mới vui tròn nha.
rồi bác á, chính là phu nhân con đại diện đó nha, uống phải cho cạn nha. Dạ dạ bác ơi, bác ơi, bác nói về con ghi tấm hình lưu niệm nha. Dạ dạ. Hết luôn. Rót thêm miếng kìa. Cô ghi tấm hình lưu niệm là cô. Dạ cô. Ừ nói kìa. Dạ. Dạ mời bác chú gì đó. Dạ bác ngồi đi ạ. Bác ngồi đi ạ. À. Bác ngồi đi ạ. À. Dạ dạ dạ. Dạ bác ơi, bác tay bác nhìn con ạ. À. À. Thôi bây giờ kính thưa quý hàng, mình thì phải có thủy có chung phải không? Có nghĩa là trước là ông bà, sau đó là nếu mà không nhờ bốn vị này đó thì cũng không có hai cháu nam với Trúc. Thì bây giờ đó là để trước mắt là để trả cái công sinh thành dưỡng dục cho tới ngày hôm nay, thì hai cháu nó nhân cái lễ đính hôn này thì hai cháu nó sẽ mời cha mẹ hai bên cùng với hai cháu một chung là gọi là đáp đền những thiếu. Nào bây giờ hai con nè, bây giờ một đứa thì mời cha vợ, đứa mời cha chồng dùng với mình một miếng rượu gọi là trả hiếu nha. Còn cái chuyện mà trả hiếu sau này nuôi dưỡng rồi bệnh hoạn rồi chuyện đó tính sau nha. Bây giờ mình dạ đúng đúng mấy bạn rồi. Rồi vậy con mời hai ông mình đứng lên nha, cũng đi bắt tay con luôn ạ. À. Hai cô vô chỗ ghế đứng giữa, cô đi vô ghế đứng giữa quanh tay vậy con mời hai bác ạ. Vậy rồi ạ. Rồi mình bắt tay cái luôn nha, mình bắt tay cái cho con luôn ạ. Cô vô ghế mình đứng giữa, ở quanh tay lại anh ơi, anh chị ơi, anh chị ơi, anh chị ơi. Dạ, từ từ nha con. Dạ con mời hai bà mình cũng mời hai bà. Rồi, rồi mình bắt tay luôn ạ. Rồi cùng ly, cùng ly bắt tay luôn à. Cùng ly xong rồi bắt tay. Rồi cạn ly luôn, hai ông cạn ly. Rồi, dạ. Rồi cạn ly luôn à, dạ. Cùng đi chú gửi. Rồi. Rồi nè, rồi ha. Dạ rồi. Rồi cạn hết hai ly luôn anh. Phải nhớp kìa, mời phải nhớp kìa. Quất cho nó một ly đi. Rồi 1 2 3 4 rồi quay lại hai con sát hai sát 1 2 rồi cái này là của ai nấy. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắt son đôi duyên trầu cau, đình đám. Duyên thắm duyên nồng
thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đang đang bình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn khít sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng son sắt son môi duyên trầu cau. Tình đang duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay đám cưới qua mời thì khăn đóng áo dài đi nhậu ghé mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể bên gia đình anh tám có cô dâu hai ông bà hạnh phúc hết như nhau hai té đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh tám tôi mời anh một chén, nè cô sáu cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần. Xin mời cô bác ta cùng giải khát cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang, tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra, tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Ly này ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh tám nhìn hoài chi chỉ sao già,
cùng lấy với bà xuôi đi cái đà. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Ta vô đi, ngồi chiêu buồn quá vậy. Uống đi nè, uống như tôi nè, một hai ba giờ. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh tám tôi mời anh một chén, nè cô sáu cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng làng, riêng ly này tôi chúc gái giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Vô xin mời cô bác ta cùng giải khát cứ uống mừng. Xuân sang quê mình khang trang, tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sông pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Uống ly này ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là đầy. Nè anh tám nhìn hoài chi chỉ sao già, cùng lấy với bà xuôi đi cái đà. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Sang năm rồi anh cưới tiếp cái cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Yêu làm gì, mê làm gì, thương làm gì, chị hai lúa hả? Suốt tháng quanh năm tay thì lắm chân thì bùng. Á bà ba đợi non lá dù có đẹp mặn mà, dù có đẹp như hoa cũng không làm sao dám trả lòng nhồng đi chơi rồng chứ hả? Chẳng qua là duyên số, anh và em có nợ nhau thôi. Cảm ơn ông trời cao đã cho đôi mình thương nhau lúc nào. Ra về rất là chân thành cảm ơn tất cả các quý vị và các bạn. Thank you.
Thật đậm đà đầy vui vẻ.